Chuẩn chén ăn cơm băng Châu ơi.
Con Châu ơi, con gạo cắm cơm dùng gì đi đã thôi chơi. Để chị Châu làm chứ. Lấy con miếng nước. Ừ? Lấy con miếng nước. Lấy nước đầu kia đi. Nước đầu kia không có đủ. Không đủ không? Ừ. Chưa đi. Rồi, đổ đó cho tay ca nữa anh. Đồ của mình bị ướt hết rồi. Quá rồi bị la đúng không? Chị Trâm đâu Vi?
Chăm không xuống hả? Cơm ra đây con. Cơm chưa có lấy. Hả? Cơm chưa lấy. Nồi cơm điện đấy, sao cho lấy làm sao? Chưa có bưng ra. Bưng ra đi, bởi chưa bưng ra cho nên cô mới kêu là con bưng ra. Nó nóng quá. Nóng hả? Cơm thôi.